Tình hình từ sáng giờ tỷ lệ thế nào rồi? Vâng anh, từ sáng giờ em nhắc nhiều lắm rồi. Khả năng lương thấp anh em chắc phải tiêu cực. Lại lương. Muốn lương cao thì phải thế nào chú? Tỷ lệ phải cao. Tỷ lệ cao. Muốn tỷ lệ cao thì phải làm thế nào? Làm sớm làm nhiều. Làm sớm làm nhiều thì sao? Tỷ lệ cao. Tỷ lệ cao thì sao? Tỷ lệ cao, lương cao. Nếu mà tỷ lệ không đạt, tiến độ không đạt thì sao? Mày không? Hơn áp mà tối đấy. Bây giờ nhá. Cái công việc sáng giờ làm chú.